mai là chủ nhật, ngày mai ta sẽ đóng gói và gửi kinh đi lần cuối ha. Nguyện đem lòng thành kính gửi theo đam mê hương phảng phất khắp mười phương, cúng dường ngôi tam bảo thề trọn đời giữ đạo theo từ tín làm lần. Cùng pháp giới chúng sanh cầu Phật từ gia hộ tâm Bồ đề kiên cố chí tu học vững bền, xa biển khổ nguồn mê chóng quay về bờ giác. Đóng pháp vương vô thường ba cõi, chẳng ai bằng thầy dạy khắp trời người cha, lần chung bốn loài quy nghi tròn một niệm. Chức sật nghiệp ba kỳ xưng dương cùng tám thán, ngưng kiếp không cùng tần. Chí tâm tận lễ nam mô tần hư, không biến pháp giới qua hiển vì lai chư Phật. Tôn pháp hiền thánh tăng thường trụ tam bảo. Nhân tâm tận lễ nam mô ta bà giáo chủ Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Đương lai hạ sanh Di Lặc Tôn Phật, đại trí văn thù sư lời Bồ Tát. Đại hạnh phổ hiền Bồ Tát, hộ pháp chư tôn Bồ Tát. Đạo tràng hồi thượng Phật Bồ Tát. Chí tâm tận lễ nam mô Tây phương cực lạc thế giới, đại từ đại bi A Di Đà Phật. Đại bi Quán Thế Âm Bồ Tát, đại thế chí Bồ Tát, đại nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát, thân tình đại hải chung Bồ kính lễ chư Thế Tôn, quy mạng mười phương Phật. Con nay phát nguyện lớn trí tùng, hành sam văn trên đền bổn ơn nặng, dưới cứu khổ muôn loài. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ đề, tu tập các công đức thực hành lời tha. Khi hết bao thân này đều vãng sinh cực lạc. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chánh pháp sâu xa rất nhiều màu, trăm nghìn ưng kiếp cùng khó gặp. Nay con đây nghe xin thọ trì, nguyện hiểu nghĩa chân thật của Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Khải vận đạo tràng sám hối, một lòng quy mạng chư Phật trong ba đời. Nam mô quá khứ tỳ bà thi Phật. Nam mô thi khỉ Phật. Nam mô tỳ xá phu Phật.
Nam mô A Câu Lưu Tôn Phật. Nam mô Câu Na Hàm Mâu Ni Phật. Nam mô Ca Diếp Phật. Nam mô A Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đương Lai A Di Lặc Tôn Phật. Pháp từ bi thủy sam quyển hạ, tất cả chư Phật vì thương xót chúng sanh mới nói pháp đạo tràng thủy sam. Ngày nay chúng con xin đem cả thân mạng hướng về nghe thay chư Phật. Nam mô Tỳ Lô Dạ Na Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Di Lặc Phật. Nam mô Long Trục Thượng Tôn Vương Phật. Nam mô Long Tự Tài Vương Phật. Nam mô Bảo Thắng Phật. Nam mô Giác Hoa Định Tự Tài Vương Phật. Nam mô Ca Sa Tràng Phật. Nam mô Rơ Tư Ngọc Phật. Nam mô Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát. Nam mô Phổ Hiền Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Đại Trang Nghiêm Bồ Tát. Nam mô Quán Tự Tại Bồ Tát. Đảnh lễ chư Phật rồi thử lại sám hối, trên kia ta sám hối ba nghiệp của thân bốn nghiệp của miệng. Bây giờ chúng con xin ra môi tất cả nghiệp chướng tới với phần pháp tăng. Trong kinh phần dạy thân người khó được, phần pháp khó nghe, chúng tăng khó gặp, tín tâm khó sân, sáu căn khó đủ, bàn tốt khó gặp. Ngày nay chúng ta nhờ kiểm trương đã gây nhiều căn lần, nên mới được làm thân người sáu căn đầy đủ lại găm bàn lần được nghe chân pháp. Nếu trong lúc này không nghe lòng tin tận tu hành, ắt sau này sẽ bị chìm đắm trong muôn ngàn khổ đau. Không biết ngày nào ra khỏi bởi thế, hôm nay chi thành cầu xin sám hối. Chúng con từ vô thì đến nay thường bị vô minh che tâm tịnh, phiền nào chướng ý thức thấy hình tượng Phật, không hết lòng cung kính kính biệt chúng tăng. Ta nay ban tôn và ta mê chùa thiếu đốt kinh thường làm mãi thân vẫn, hoặc mình ở nhà đẹp để thường Phật Bồ Tát ở chỗ thấp hèn bệnh thiểu khỏi hôn nắng táp gió thổi mưa chan bụi đất kín đầy. Chim chuồn đồng quan hoàng thờ chúng trong phòng ngủ không cửa, từng kinh lễ hoàng ở trần trước tượng Phật, công sửa nghi phục trang nghiêm tề chỉnh. Hoàng cha đây đèn đuốc đóng kín cửa chùa, cha lấp mảnh quang minh cho Phật. Những tội như thế ngày nay chúng con đều xin chỉ thành sám hối lại từ vô thị đến nay đối với pháp Phật. Lấy tay bắn cầm càng quyền kinh hoang đàng chi đồng tùng sen, nói lời tụng tiêu vi pháp, hoặc để kinh trên đầu giường ngồi đứng không cung kính, hoặc để trong rơm tráp sâu một ăn nát. Hoàng quan tròn làm cho rô rợn mẫn nan tơ tơ lộn lần bộ loài hoàng lôi kẹo vương tư này làm rất dậy mất trừ từ mình không tu tập không chịu lưu truyền những tội như thế. Ngày nay chúng con đều xin chỉ thần sám hối. Lại năm dài ngày kinh năm ngựa tung đàng hoàng, nói cười lớn tiếng làm rộn người gắng nghe, và hoàng giải sai lời Phật dạy nói càng thân ý không phải chân pháp, nói là chân pháp.
chính là chân pháp nói không phải chân pháp, chẳng pháp nói phạm phạm nói chẳng phạm, tội nhẹ nói nặng tội nặng nói nhẹ, hoặc sao chép kinh sách toàn trước để toàn sau, toàn sau tam đế toàn trường hoàng toàn trường toàn sau tam đế vào giữa hoàng toàn giữa tam đế ra trường sau hoàng theo diệt lời văn trong kinh Phật để làm sanh riêng của mình, hoặc vì dân dự lời dược cung kính mà nói và con lòng vì phạm chỉ vì muốn tin lỗi của phạm sư mà bản luận nghĩa lý không vì tăng tiến sự hiểu biết để cầu phạm xuân để mà chỉ đàn hạt một cân vô lý hoặc khinh mà lời Phật. Còn trong ta giáo chế bài đại thừa khen ngợi thần văn, nhưng tôi như thế do lượng vô biên ngày nay chúng con đều xin ra mỗi lại từ vô thị đến nay. Đối với chúng tăng gây ra các nghiệm chứng như diện bậc A La Hán và sự hòa hợp của chúng tăng, hai người phạm tâm vô thường bồ đề dính tuyên giống Phật làm cho thân đạo không lưu hành được. Hoàng lôn ra người tu ăn ra gạo bằng ra môn đánh đập đầy đọa dùng lời thô bị mắng nhiệt hoàng phá giới hành thân định làm mất nệ đoài nghi hoàng quyền người khác bỏ đạo bát chánh hoặc dự và thực hành theo năm phép tà. Hoàng gia giang nhà sư trong của thường trụ tiêu giải viện riêng những tội như thế ngày nay chúng con đều xin ra môi, hoặc để mình trần hay mang nghi phục mộng minh đường đột đến trước kinh tường. Hoàng mang dây bẩn đều đi vào điện vật chấm lên thảm văn, hoàng mang cuộn vào chùa gạc tam nhổ nước miếng trong nhà thiền làm nhớ nhớ cho Phật và chúng tăng ở. Hoàng thần gia quê ngựa giống và trong chùa chiêm tình cha phạm đối với tam bảo mà gợi ra những tội lỗi như thế thật do lượng vô biên ngày nay chúng con chi thần hướng về mười phương chư văn tôn pháp thân chúng cầu xin ra môi. Nguyện nhờ công đức ra mỗi ngày chúng con đời đời kiếm kiếm thân cầm đường tam bảo để tôn hương cung kính không bao giờ chán nản, lại có gấm lúa tốt đẹp ấn là quý giá trăm nghìn đâm nhạc các món dân hương. Càng thơ hoa quả tồn tôi có đủ những vật sở ngộ trên đời để cùng dường, nếu có vì nào thần Phật chúng con nguyện đến trương nguyện đến bờ cửa cam lộ cứu độ chúng sinh. Nếu có vị vật nào nhắm niên ban chúng con nguyện được cùng dường một lần sau cho con như trong hàng chúng tăng chúng con nguyện tu sầu pháp hòa kín đường sức tự tại trung hưng tam bảo. Trên hoàng dương văn đạo dưới hoa độ chúng sinh những tội hoặc nặng hoặc nhẹ đối với tam bảo đã xa môi rồi, còn lại những tội ác các chúng con xin theo từ lỡ xa môi hệ thầy. Như trong kinh nói có ngay người đường mình mẹ, một là tự mình không gây tội, hai là đã gây tội mà biết ăn năn ra mỗi, lại có ngay phương pháp trong sân có thể làm cho chúng sinh diệt trừ được các món chướng ngại, một là biết hộ tên tự mình không làm ác, hai là biên tan nên không vui người khác làm ác con hộ than, như thế mới gọi là người. Nếu không biên hộ than thì cũng không gan gì cầm thủ, bởi vậy ngày nay chúng con chi thành quy nghi Phật. Nhìn đông đao vàng mà ramơi, lại từ vô thì đến nay vì mê tín ta kiến nên dân hai chúng sanh thế cũng tâu quỷ tấn ly mì vòng lượng cầu đường sống lâu, nhưng không bao giờ đường hoặc nói dối thấy ma quỷ. Rồi gia chứng là thần nói để gan người những tội như thế ngày nay chúng con đều xin ra môi, lại từ vô thì đến nay oan hận đóng lao trượt từ cao từ đại. Hoàng nghệ giống quy thông để khinh dễ mọi người cậy mình rang trong kinh cả hèn hà, hoặc ý sức mất ăn hiểm kẻ nghèo, hoặc uống rượu rồi gây sự loạn đa công kể người thân sơ sài sơ suốt ngày không biết tôn tí. Nhưng tôi nhớ thế ngày nay chúng con đều xin ra môi, lại như tam ăn uống không tiên đồ ăn, gọi thịt gọi cao ăn ăn năm
năm thứ cây đồng mùi hôi bay lên dòng huệ càng kinh thường xua đuổi những kẻ tu hành giữ giới thanh tịnh buông lung tâm mỹ cha lìa người lần gần gũi bàn ác. Nhưng tôi nhớ thế ngày nay theo xin ra ơi lại có tấn công cao bay theo dài dội ban hơi càng theo mình càng bượng cổ chăm cho mình là ngay ương hành chồng tôi không biết nhân tình cho mình là phải. Người càng là quay vã ngày vòng ở sớm nay rồi những tội như thế ngày nay theo xin ra ơi còn lâm đến chỗ tiền tài thì lại không nhường nhìn không liêm sỉ mua bán rượu thịt lừa dối để sống. Hoàng cho vay nặng lời tình từng giờ từng ngày giờ gom cho bốn ngân cái nghiệt tam cầu không biết cha lượng tố của dân cũng không điện hộ thẹn hoặc không giới đức mà làm nhân của tín thí. Nhưng tôi nhớ thế ngày nay theo xin ra mới và định tâm tôi tự sai kiên trẻ con làm việc nặng không kể đến sự đói khát lần nóng của chúng hoặc quả giờ cầu công. Làng ăn rờ đi lại những tôi nhớ thế ngày nay đều xin xả mới lại để mặc ý mình vong tung lung lăng tàn loạn gì để thì giờ đánh su bồ đánh cờ tương hoặc về đoàn hợp lũ. Uống ăn rượu đến trên tăng trên tủ làm rồi cho nhau nói chuyện phú vơ ai bán luận chuyện thiên hạ hết năm nay qua năm gang để ngày giờ trôi qua không lợi chỉ mỗi đêm ba thời không tùng kinh ngồi thiền. Lời biếng dài đại cử nằm dài xuân ngày không để tâm quản rau món niêm giữ đây người gang có việc ơn mình lại sân ghen ghét ôm lòng hiểm đồng gửi đủ phiền nào để cho gió lốc vật dục thổi vào cuối lửa tội lỗi. Chạy luôn không ơn theo man những điều lần nhỏ của ba nghĩa khi những pháp lần đại thì hóa ra nhân chiến đê đọa vào địa ngục lớn không có kỳ hạn ra đường bởi thế nên ngày nay chúng con cúi đầu hướng về mười phương tam bảo chính ra môi nghen tại tất cả tội lỗi từ trước đến nay hoặc nhẹ hoặc nặng hoặc tô hoặc tệ hoặc tự mình làm hoặc bảo người khác làm hoặc thấy người khác làm vui mừng hoàng dùng tê lương ban buồn người khác làm cả đến những tội khen người làm ác ngày nay chúng con chí thần đều xin ra môi nguyện nhớ con đâu ra môi càng tội ác ngay chúng con đời đời kiếp kiếp tương tự hòa trung hiểu khiêm nhớ nhận dùng bia liêu sĩ biên trao đón trong rưỡi mình chính đang trong sát nhân nghĩa dường nhìn cha lìa bàn ác tưởng gặp duyên lần đâu nhiếp được sáu căn. Chưa nhìn đường ba nghe nhận này đường khổ dòng tâm không quay lui cứ lầm chỉ tu anh đăng đạo công phủ bạc chúng sanh phát nguyện rồi đem hệ tân bằng kinh lễ chư Phật. Nam mô Tỳ Lô Giả Na Phật. Nam mô Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Di Lặc Phật. Nam mô Long Trùng Thượng Tôn Vương Phật. Nam mô Long Tài Vương Phật. Nam mô Bao Đẳng Phật. Nam mô Giác Hoa Định Tử Đại Vương Phật. Nam mô Ca Sa Tràng Phật. Nam mô Sơ Tư Hồng Phật. Nam mô Văn Thù Sư Lợi Bồ Tát. Nam mô Vô Hiền Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Đại Trang Nghiêm Bồ Tát. Nam mô Quán Tự Tại Bồ Tát. Trường đà ra môi những viên nào chân yêu trường này theo tự lâm giai bài những quả báo chân còn lại xin ra môi nghen tài trong kinh đà nói khi nghiệp báo đã đến chẳng phải trong công trung trong biển trong ngang núi không có chỗ nào thoát khỏi được quả báo. Chỉ có răng ra môi mới có thể diệt trừ vì sao biên đường vì như ông thích để hoàn nhân đi thầy nam tương truy hiện ra trong lòng kiếp trở bền chỉ thần quy nghĩ tam bảo. Thì nam tướng giống ấy liền tiêu diệt lại còn thêm tuổi thọ những chuyện như thế trong kinh rất nhiều không phải là một thế mới biết sự ra mỗi ai diệt trừ được tai họa song kẻ phàm phu.
Nếu không gặp bản tôn dân đường thời không có việc nặng nào mà không làm tìm nổi khi trong trên cảnh địa ngục gầm ghê ra trước mắt trên lúc ấy lại hối hận sợ hãi ôi ngay trước công phu điều lần thế đến ngày cùng ăn năn thế ăn năn sao kim phượng bảo ai tai âm tự mình gieo trong từ trước nay cơ thẳng lối má vào địa ngục bột mình đi đến thế lan bảo vàng dầu rồi đất tâm tan đã tin tâm tổng vô tới lúc đó dầu muốn lại hay xả môi một câu cũng không dễ gì được vì thế tất cả mọi người chơi mình tuổi trẻ cho cái mình có nhiều tiền tài thế lực mà lười biếng giải tài từ nghĩ buông lung bốn kỳ cô chết ta đến thế không luận gia trẻ nghèo hay giàu sang hành đều tiêu ma hết quỳ vô thương định thịnh linh không cho ai biến trang mạng người vô thường như giọt sương mai một trôi thở ra tuy có đó những người nghĩ vào không chắc gì còn đường vì thế vì cỡ gì mà không ra môi theo gia sư ngủ thiên ai quỳ lá san toàn nhiên đi đến giàu tuổi trẻ sức mình đến đâu cũng không thể trận lúc ngay giàu có nhà đẹp lầu cao cũng không ít gì đến người trẻ tôn hướng ấy không đang theo đường của con viên đùa cũng không còn là người thân nhưng cái đồ thân thân quý giá cũng chỉ để cho người cả người lấy đó mà nói đi qua bao ngỡ đời đều giả dối không chắc thật còn như cõi trời tuy vui thật nhưng ron quang cũng sẽ tan nan khi sự sống ta hết thì vẫn phải đọa lao trong tam đô vì thế Phật bảo ông tu đạt ta thầy người là ân đấu làm vân lời căn gắng luôn ta hàng vùng đường phiền nào đến cõi trời vi tưởng rồi mà khi mang chung con phải đọa vào đường rung rân làm con phi ly huống chi người khác thế mới biết thì chưa lên tới quả thánh thì còn bị luân chuyển qua các đường ngang nếu không cẩn thận một mai thịnh linh tân chịu chủ đó thiên đang ngồi hận dám nhưng ấy nay bị tôi vài đến cửa công đó là khổ nhỏ mà tâm tình đã sợ hãi khuyến ta cùng kiếp câu cứu trăm đề tôi với nỗi khổ trong địa ngục còn gấp trăm nghìn vạn lần hơn không thể do tranh đường chúng con cùng nhau trải vô số kia tội lỗi trong chất như núi tu di ngay như vậy làm sao cứ ngang nhiên không sợ hãi không nên cùng để về sau mang phải những nỗi khổ ấy thẳng đau đớn biết bao vì thế ngày nay chúng con chỉ thành cầu xin sám hối lại từ vô thì đến nay chúng con có nhiều bảo dưỡng nhưng thằng giá chỉ có địa ngục a tỳ như trong kinh ta nói rõ nói chim nói sơ về hiện tượng của địa ngục a tỳ chung quanh ngục có 7 lơ thần sát có 7 lần lưỡi sắc dâm kín ở trên phía dưới có 7 tầng dao răn rậm như rừng và vô số ngọn lửa dữ luôn luôn theo đốt bề dài bề rộng của ngũ ngày này tính có 84000 do tuần tuổi nhân đầy trong mấy những vị nhân duyên của tội nghiệp nên không lan trở ngại lừa phía trên ăn choang lừa dưới bóng lên lan ra 4 phương đông tây nam bắc tuổi khổ trong ông ấy như cả bị chiến trong cái chảo dầu mỡ đều chảy ra ở 4 cửa thần có 4 con chó đồng thân hình dài đồng đến 4000 gió tuần thân dài mong nhọn man sáng như điện chân lai có vô rồi giống chim màu xanh vừa gần bay lên bộ qua thịt người có tội quỷ sư đầu trâu hình như la sắt to 9 đuôi như đinh ba bằng sắt lại có nhìn đầu trên đầu có 18 sừng mỗi sừng có 64 mắt từ mỗi con bắn tiến ra sừng nóng như tiêu đốt tội nhân mỗi khi nóng dần chung gạo tại tiếng vang như rầm lại có vô số vấn dây dao từ đến không trong vai chuộng dây vào đỉnh đầu tội nhân rồi xoay xuống chân má ra ngoài tội nhân đau đớn thấu dương tùy nhức nhối thần tim gan cứ như thế trải qua không biết bao nhiêu năm cầu sống không được cầu chết không được nhưng tôi bao nhiêu đây ngày nay chúng con đổ thành bụi đầu cầu xin sám hối kế đến chúng con xin sám hối những tôi bảo đầu thân rơi ra trong địa ngục đau sơn kiếm tù bị thiêu nướng trong địa ngục vạc châu ló than
Sa môi những tôi bao bị tiêu đổ trong địa ngục dưỡng sát cột đồng rám môi những tôi bao bị đại hiến mô xa trong địa ngục xa đau xa lừa rám môi những tôi bao trong địa ngục kéo lười để trâu cày. Sa môi những tôi bao làm cho ngũ tạng chạy tiêu trong địa ngục luôn non sát đồng uống nương đồng rồi rám môi những tôi bao dương đến đã tan trong địa ngục cột sắt. Sa môi những tôi bao da thịt chương tùy lỡ rơi rìa từng mạch trong địa ngục quấn dây sắt nóng. Sa môi những tôi bao bị rơi binh rơi ngã tờ trong địa ngục sống cho phần. Sa môi những tôi da dẻ lần nề nề cổng đỉnh da trong địa ngục nước mình động da băng. Sa môi những tôi bảo tan hại lệch nhau trong địa ngục chó sói chim sắt chó xanh. Sa môi những tôi bảo đâm chén câu cha nhau trong địa ngục đạo binh mong vua. Sa môi những tôi bảo bị rang đường trong địa ngục hầm lửa. Sa môi những tôi bao bị hình hài tan nát trong địa ngục hai tạng đang ép lại. Sa môi những tôi bảo bị trong rột trong địa ngục bốn bề núi ta vô em lại. Sa môi những tôi bao bị chém giết trong địa ngục núi đến lô am. Sa môi những tôi bảo bị chặt đứt trong địa ngục cửa xe đồng đinh. Sa môi những tôi bảo bị mổ cắt trong địa ngục gậy sắt treo ngược. Sa môi những tôi bao viễn loan trong địa ngục đồn nóng kêu gào. Sa môi những tôi bao chịu cảnh đêm dài mù mịt không bóng mặt trời mặt trăng phá sao trong hoàng lớn nhỏ nuôi thiết vi. Sa môi những tôi bảo trong địa ngục a ba ba địa ngục a ba ba địa ngục a ta ta địa ngục a la la. Trong thân ca gang địa ngục lần nóng như thế có phù đến 84.000 địa ngục cắt tơ. Nhưng tội khổ trong đó bị chiến đấu đau đớn bị trong da trong thịt trẻ xương đập tùy rút ruột vứt phổi nhiều nỗi khổ khác không thể nghe không thể nói. Nam mô Phật. Những người bây giờ đang bị đọa vào các chốn này hoặc là cha mẹ hay họ hàng của chúng con trong vô thì kia chúng con cũng họ sau khi chết sẽ bị đọa trong các địa ngục như thế. Ngày nay chúng con rất lòng trần tôi đau hướng về 10 phương chư Phật các bậc đại Bồ Tát cầu xin sám hối hiến cho tất cả tội bảo kia đều tiêu diệt nguyện nhờ công đức sám hối những tội bảo trong địa ngục chúng con phá được. Hưng nhân sanh chốn na thì làm đành gọi tín đồ không còn cái tên đang đào bao nhiêu đông khổ sợ sệt trong các địa ngục đều chuyển thân nhưng duyên núi sướng núi giao rừng kiếm biên ra rừng tấu. Lò lửa vàng dầu hoa đánh hoa rên lên ngùng đầu trao chưa bỏ rỡ bảo ngược với lòng từ bi không còn điểm mang qua chúng sanh trong đường địa ngục thoát gói quả khổ không gây thêm nhân đáng các. Cô ăn rơi yên vui như ở cõi tam thì anh đồng thời phát tâm câu đạo vô thượng ra môi và phát nguyện trong sinh hết lòng kính lễ thượng cụ tam bảo. Nam mô Tỳ Lô Giả Na Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Di Lặc Phật. Nam mô Long Chúng Thượng Tôn Vương Phật. Nam mô Long Tự Tại Vương Phật. Nam mô Bảo Thắng Phật. Nam mô Giác Hoa Định Tự Tại Vương Phật. Nam mô Ca Sa Tràng Phật. Nam mô Sơ Tự Hồng Phật. Nam mô Văn Thổ Sơ Lợi Bồ Tát. Nam mô Phổ Hiền Bồ Tát. Nam mô Đại Thể Chỉ Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Đại Trang Nghiêm Bồ Tát. Nam mô Quán Tự Tại Bồ Tát. Đảnh lễ chư Phật rồi tư lại sám hối đừng thà sám hối những tội bảo trong địa ngục. Này chính sám hối những tội bảo trong ba đường ám trong kinh Phật nói con người vì nhiều ham muốn nhiều tham cầu lời dược nên khổ nào cùng nhiều người biết đồ tuy nằm dưới đất mà vẫn lấy làm yên vui. Người không biết đủ dù ở thiên đường cũng không vương ý trong người đời theo thình linh có tai nạn nguy cấm thì thường bỏ nên tai gian không kể gì nhiều nghìn thế mà không biết thân này khi lâm vào hô thập tam đồ. Thì một nơi thương không trở lại thì phải bị đọa làm thoáng như có người trị
tương nguyện làm việc công đức để dự trừ phao lẫn cho đời sau thì lại cứ cố chấp kéo bần công chịu làm theo lẽ phải. Những người như thế thật ngu quang biết bao vì sao trong kinh Phật nói lung sân không đem lại một đồng nào, lung chết cũng không cầm được một đồng nào, đem đi người đời phải vô thân để góp chứa tiền của chỉ theo thêm sự lo âu phiền buồn không ít chỉ cho mình. Mà người càng hướng anh không chung duyên lần cộng một mày không đừng để nhớ cậy đến nỗi khi chết phải bị đọa vào đường ác. Vì vậy ngày nay chúng con chỉ thân tam thân bằng đường về ngôi tam bảo cầu xin sám hối. Kể đến chúng con xin sám hối những tội báo ngu tội trong loài súc sanh, sám hối những tội bao mang nặng kéo cay để đến nửa trong đường sung sanh, sám hối những tội báo bị người đâm xe mồ cát không được tự do trong đường sung sinh. Sám hối những tội báo không chân hai chân bốn chân hai nhiều chân trong loài sung sinh, sám hối những tội báo trong lòng cảnh mai vài trong thân bị căng giọng trung nhỏ cảnh riêng ở trong loài súc sinh. Trong loài súc sinh có vô số tội báo như thế. Ngày nay theo xin sám hối chúng con lại xin sám hối những tội báo luôn luôn chịu sự đói khát trải qua 100.000 vạn năm không nghe đến tên cơm nước trong loài ngạ quỷ. Sám hối những tội báo ngăn uống máu mủ phân dơ trong loài ngạ quỷ. Sám hối những tội báo khi đồng thân thế thân ca chi tiết đều chạy trong loài ngạ quỷ. Sám hối những tội báo bùng lên bộ nhỏ trong loài ngạ quỷ. Trong loài ngạ quỷ có vô số tội báo như thế. Ngày nay cúi đầu cầu xin sám hối. Chúng con lại xin sám hối những tội báo ngày nên hót kêu man trong loài cũ la quỷ thần. Sám hối những tội báo gần cát mang đa lâm sông trận biển trong loài quỷ thần. Sám hối những tội báo ngắn luông mau thịt chịu đủ mọi sự xấu xa trong loài quỷ thần. Lá sát tu bàn trà trong loài quỷ thần có vô lượng vô biên tội báo như thế. Ngày nay chúng con hướng về 10 phương chư Phật Đại Địa Bồ Tát cầu xin sám hối khiến cho những tội báo này đều tiêu diệt. Nguyện nhờ công đức sám hối những tội báo trong đường sung sanh. Chúng con đời đời kiếm nhân nhân đến ngu cả ngu si viên đường hiện nhân qua mình trị về sang xuân không làm thân trong các đường ác. Nguyện nhờ công đức sám hối những tội báo trong đường ngạ quỷ. Chúng con đời đời kiếp kiếp liều khổ san lần đói khát. Thường thường ăn những quan vi cao rồi dài toàn nguyện nhờ công đức sám hối những tội báo trong đường tu la quỷ thần. Chúng con đời đời kiếm kiếp thân tình chân trực cha hạnh nhân ta mạng trừ các quả báo dấu xa và làm được yêu phước lời cho cả nhân thiên. Chúng con nguyện từ nay trở đi cho đến đạo tràng không con chịu những tội báo trong bốn đường ác. Chỉ trừ lòng đại bi cứu độ chúng sanh lấy sức thể nguyện ở chung trong ấy không khi nào chán nản. Chúng con đã sám hối những tội báo trong ba đường ác. Này xin theo tự là xin sám hối những tội báo chốn nhân thi anh. Chúng con cùng nhau thọ vọng thân mạng ở cõi diêm phù này. Tuy nói 100 năm chờ có mấy ai sống tròn. Trong thời gian đó số người trẻ tuổi chết non không thể nào lường những vô bao con nung nấu vững bần tân hình lo rau sợ hãi không ngớn vô nên nào sợ gì như thế. Bởi căn lần rất ít nghiệp ác quá nhiều đến nỗi trong đời hiện tại. Làm việc gì cũng không tương với nên biết đó là dư bao của những ác nghiệp ở đời qua cơ con rọn lại. Bởi thế nên ngày nay chúng con xin sám hối vô lượng dư bảo ngày trong cõi nhân thiên từ vô thị cho đến đời hiện tại và vị lai. Sám hối những tội báo tai ương tung trải tàn tấn trăm bân sáu căn không đủ ở cõi người. Sám hối những tội báo sanh vào nơi hoang dã xa cách. Mọi người luôn luôn bị tà kiến tám nạn ba ác. Sám hối những tội báo vì nhiều bần hoan gầy cọp trên nhiều trên đoan ở cõi người. Sám hối những tội báo bà con quyên thuộc không đoan tù ở cõi người. Sám hối những tội báo vì khổ vì bạn bè tan nát ân ái chia lìa ở cõi người. Sám hối những tội báo văn cầu gầm cờ ngô rau ghen sợ ở cõi người. Sám hối những tội báo bị nạn thương lửa trộm cửa tao biến nguy hiểm kinh khủng khiếp nhược ở cõi người. Sám hối những tội báo bị cô độc khốn khổ
Lưu lang quên mất quên bốn ba quên mất chữ sờ gọi người làm mọi những tôi ba bị tù ngục giam cầm bị nhốt đựng trong ngục tội bị đánh đâm trái cao ở gọi người làm mọi những tội báo bị miệng lời công tư theo giết vũ hòa ở gọi người ra mọi những tội báo bị bẩn tật liên biên liệt giường liệt chiếu không đứng dậy được ở gọi người ra mọi những tội báo bị các chứng ngon dính về mùa đông mùa hạ hãy bị đông lệ thương hàn ở gọi người làm môi những tôi bao bị trúng gió đông bị thùng trưởng bị kê trở gọi người làm môi những tôi bao bị các thân chia tìm dịp bạc qua ở gọi người làm môi những tôi bao bị các thứ ăn điều bay lên đến kéo lên trăm điều quậy gờ gặp ta quy phi thì làm các yêu gì ở gọi người làm môi những tôi bao bị các loài cầm thú dựng sai lang ra môi những tôi bao tư thông tự diện gọi người ra môi những tôi bao tư lao mình xuống hồ sâu ấm lửa nhảy xuống sông ấy gieo mình từ trên cao xuống ở gọi người ra môi những tôi bảo không có nguy đức tiếng tâm ở gọi người ra môi những tôi bảo điều tôn theo chúng ăn mang găng đường vừa lòng ở gọi người ra môi những tôi bảo ra vào đi lại hãy làm việc gì cũng khó khăn hoang bị người khác ngăn trở ở gọi người những tai họa bẩn trắp những bệnh truyền và những ăn nắn suy thao trong hiện tại bởi vì lại trong cõi nhân tiên nhiều không thể kể xiết như thế ngày nay chúng con chỉ thần hướng về mười phương như vẫn tổn phá thân chung cầu xin sám hối nguyện đều tiêu chỉ ăn trương ta ra môi thân cả phiền não chương và nghĩa chương của sáu căn ba nghĩa tất cả quả báo chương trong sáu nẻo bốn loại này chúng con xin theo thử lớp phát nguyện hồi hướng chúng con nguyện đang không đừng nắm môi ba món chương kia hồi hướng cho tất cả chúng sanh cùng đều cùng nhau ra môi nguyện cùng tất cả chúng sanh trong đời hiện tại thân tâm được yên vui ba tai tám nạn các việc chẳng lần đều tiêu trừ hết thảy trừ ăn măng nước như dân đầy đủ chân tịnh tam bảo trà báo thân này vàng sanh về cõi cần là gần cuối đức Phật chi đa đường thọ ký để qua đời sau gặp Phật chi lặng nghe hiểu chân vào theo đó tu hành nguyện đời đời kiếp kia bất cứ sinh ở chỗ nào thường gặp trang vĩ quang quang trung hưng tam bảo không bi ra vào nhà ngoài đạo ta kiên chúng con lại nguyện đời đời kiếp kia bân cơ ở nơi nào cùng trong hóa sanh thuộc dòng giống cao quý được yên ổn vui sướng bon ăn thức tự nhiên có sẵn chúng con lại nguyện đời đời kiếp kia bân cơ ở chỗ nào cùng có sẵn lòng nhân tứ trung hiểu đem tâm bình đẳng gửi cứu cho chúng sanh gái khởi niệm nghịch hài lại nguyện đời đời kiếp kiếp bất cứ sinh ở chỗ nào cùng thường đường chư văn hồ niệm thường hàng vùng đường trăng ba vạn và căn đơ ngoại tạo đường ở chung bốn chỗ với căn bằng Bồ Tát một lòng theo đạo Bồ Đề không khi nào đứt đoạn lại nguyện đời đời kiếm kêu ân cơ đến đời chỗ nào cũng theo to ân và tu theo giáo lý đại thừa phân thân vô số đề câu đô chúng sanh thắng tiên đến đạo trang thân Phật không khi nào phải chuyển nhờ văn Bồ Tát đã phát lời thề nguyện tu ấn vương tri và hồi hướng chúng con cũng xin phát nguyện tu tam vương tri và hồi hướng như vậy cõi hư không có thể cùng tận cõi chúng sanh có thể cùng tận nguyện vào của chúng sanh có thể phiền não của chúng sinh có thể diệt nhưng sự tu hành hồi hướng của chúng con không bao giờ cùng tận phát nguyện và hồi hướng trong xin hết lòng kính lễ thường trụ tam bảo tôi do tâm sanh do tâm diệt tâm đã diệt tôi cũng không còn tôi hết tâm không hai vắng lòng như thế mới là chân sám hối nam mô cầu sám hối Bồ Tát nam mô cầu sám hối Bồ Tát nam mô cầu sám hối Bồ Tát
chướng nặng nề, tham dần kiêu căng si mê lầm lạc. Ngày nay nhờ Phật biết sự lỗi lầm, thanh tâm sám hối thề tránh điều dữ. Nguyện làm việc lành ngưỡng trong ơn Phật, từ bi gia hộ khấn không tật bệnh, tâm không phiền nào. Hằng ngày an vui tu tập phép Phật diệm màu, để mau ra khỏi luân hồi. Minh tâm kiên tân trí tuệ sáng suốt, thần thông tự tại đặng cứu độ. Các bậc tôn trưởng cha mẹ anh em thân bằng quyến thuộc, cùng tất cả chúng sanh đều tròn thân Phật đạo. Nam mô thập phương thường trụ tam bảo, chứng minh đệ tử chúng con phát nguyện trì tùng. Lễ bái từ bi tham tam muội thủy sám pháp văn kinh, chính hồi hướng phước lần này, cầu cho dịch bệnh mau chóng tiêu trừ, người người hạnh phúc an vui. Chúng con lại vì cha mẹ tôn thân ba con quyến thuộc, các bậc ân nhân giúp đỡ chúng con trong cuộc đời này, mà phát nguyện thay vì họ mà chỉ thần cầu ai sám hối. Nguyện bao nhiêu công đức lần này cầu cho cha mẹ tôn thân bà con quyến thuộc, bao nhiêu bậc ân nhân tiên tổ của chúng con, người hiện còn thì phước thọ tăng thêm không bình không khổ. Nhưng vì quá cố gặp đằng hào quang chư Phật thánh tăng soi tỏ, thấy chỗ ngay lần thầy đều dứt nghiệp oan khiên, thoát vòng luân hồi sinh tử. Đời đời thác sinh cần giới an vui chân thường. Chúng con lại nguyện hồi hướng phước lần này, về bao nhiêu hạnh thù túc trải oan khiên trong đời này, và vô lượng kiếp thảy đều tiêu trừ. Nguyện cầu đệ tử chúng con trong cuộc đời này, bao nhiêu ước nguyện tâm nguyện thảy đều tùy duyên thành tựu. Kiếp kiếp đời đời dù sinh về bất cứ nơi nào, cũng nguyện kết duyên quyến thuộc Bồ Đề. Tu tập theo lời Phật dạy, lan tỏa đạo mẫu khắp cả muôn nơi, bảo đền ơn Phật. Lại nữa kính lạy Đức Thế Tôn, đệ tử Lâm Thị Ngọc Trinh thỉnh cầu đại chúng hướng tâm cầu nguyện bình an đến người anh Lê Quang Đức, sinh ngày 14 tháng 3 năm 1963. Trong cơn nguy kịch nhất sinh thập tự, mong ơn Phật từ bi thầm gia hộ, làm cho đệ tử Lễ Quang Đức bệnh chướng tiêu trừ, sinh thuần tự an, vượt thoát tai ương túc trải, sống đời bình an tự tại. Lại nữa đệ tử Dương Thị Nghĩa thỉnh cầu đại chúng hướng tâm cầu siêu độ cho người mẹ là cụ bà Nguyễn Thị Đắc Pháp, Nguyễn Thị Đắc Pháp chân minh đạo.
2021 hưởng thọ 88 tuổi. Duy nguyện hướng linh nương nhờ Phật Pháp tăng lực, siêu thoát mê đồ siêu quý tịnh độ. Phổ nguyện âm siêu dương thịnh, Hà yến hạ thân Pháp giới nhân thiên, tề thần Phật đạo. Im bạc rất tệ. Nguyện ngày an lành đêm an lành, đêm ngày sáu thời đều an lành, tất cả các thời đều an lành. Xin nguyện tam bảo thường gia hộ, nguyện ngày an lành đêm an lành, đêm ngày sáu thời đều an lành. Tất cả các thời đều an lành, xin nguyện Bồ Tát thương gia hộ, nguyện ngày an lành đêm an lành, đêm ngày sau thời đều an lành, tất cả các thời đều an lành. Nguyện xin hộ Pháp thương ủng hộ. Nam mô Tiêu Tai Giảng Kiết Tượng Bồ Tát, Nam mô Tiêu Tai Giảng Kiết Tượng Bồ Tát, Nam mô Tiêu Tai Giảng Kiết Tượng Bồ Tát. Tiêu tai can tượng thần chủ, Nam mô Tam Man Tam Mâu Ta Nam Ma Bát Ra Đề Hà Ta Giả Ta Năng Năng Đắc Tiệt Thai An Cư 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 Hồng Hồng. Nhập vào ra nhập vào ra nhập vào ra nhập vào ra răng dài răng răng đi ta đề ca đất đi về ta hoài hàm mô Tam Man Tam Mâu Ta Nam Ma Bát Ra Đề Hà Ta Giả Ta Năng Năng Đắc Tiệt Thai An Cư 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 Hồng Hồng. Nhập vào ra nhập vào ra nhập vào ra nhập vào ra đề răng đi đàn đề can đi về tai hàm mô Tam Man Tam Mâu Ta Nam Ma Bát Ra Đề Hà Ta Giả Ta Năng Năng Đắc Tiệt Thai An khê khê hồng hồng. Nhập vào ra nhập vào ra nhập vào ra răng đề đàn đề ca đất trì duệ ta và. Nam mô Tiêu Tai Giảng Kiết Tượng Bồ Tát, Nam mô Tiêu Tai Giảng Kiết Tượng Bồ Tát, Nam mô Tiêu Tai Giảng Kiết Tượng Bồ Tát Ma Tát. Từ quý Phật xin nguyện chúng sanh thể theo đạo cả pháp lòng vô thường. Từ quý Pháp xin nguyện chúng sinh thấu rõ kinh tạng, trí tuệ như biển. Từ quý Tăng xin nguyện chúng sinh thống lý đại chúng hết thảy không ngại. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo. Phật là vầng trăng mát đi ngang bầu thái, hộ tâm chúng sinh lặng bóng Phật hiện trong ngân. Đệ tử chúng con chư thần quy nghi và đảnh lễ hết thảy Đức Phật ba đời thường trụ khắp cả mười phương. Pháp là con đường sáng dẫn người thoát khổ đau, đưa chúng sinh sống cuộc đời hạnh phúc. Đệ tử chúng con chỉ thần quý nghi và đảnh lễ hết thảy chánh pháp ba đời thường trụ khắp cả mười phương. Tăng là đoàn thể đẹp cùng đi trên đường vui tu tập đạo giải thoát.
cuộc đời. Đệ tử chúng con chi thần quy nghi và đảnh lễ hết thảy hiền thần tăng ba đời thường trụ khắp cả mười phương. Tối nay quý vị tụng có kịp không? Tối nay đại chúng tụng theo có kịp không ạ? Thế đại chúng tối hôm nay thì chúng ta sẽ kết thúc sau khi thu lại thì bắt đầu ngày mai chúng ta sẽ tụng lại 4 môn pháp hoa, thấy không? Đêm mai, đêm 1, đêm kia 3 đêm chúng ta sẽ tụng 4 môn pháp hoa. Và trong 3 đêm đó thì chúng con sẽ chia sẻ tiếp về nội dung, một số nội dung quan trọng trong cái Thiên Từ Bi Thủy Sám này. Sau khi tụng xong 4 môn pháp hoa thì chúng ta sẽ quay sang tụng Địa Tạng ha. Tụng xong Địa Tạng rồi thì mới tụng Lương Hoàng Sám. Có một Phật tử nhờ kiểm tra khi tại sao tụng xong Bộ Thủy Sám rồi mà kinh nó còn chưa đến, là rất là thương. Phật tử đó là Phật tử Nguyễn Thị Đăng, Nguyễn Thị Đăng ở Hào Huy Tập, Nghệ An. Thầy liên hệ với Bưu Điện đó, thì họ rất là cáo lỗi, không biết là nhân viên họ đọc sao mà gửi ra Vinh mà họ gửi nhau lên Đà Lạt. Cho nên là hàng nó phải đi ngược về lại rồi mới ra. Thì họ cam kết là thứ hai ấy, họ sẽ giao cho Phật tử Nguyễn Thị Đạt ở Vinh ha. Ngày mai thì sẽ gửi các cái đơn hàng, các cái sẽ gửi lần cuối. Ngày mai Phật tử sẽ đóng, và chiều tối mai thì nhân viên bưu điện sẽ ghé lấy, và sáng thứ hai là sẽ chuyển đi lần cuối cùng trong đợt này. Và sau lần này thì không gửi nữa. Sau lần này là gửi xong, ngày mai là sẽ còn bao nhiêu kinh là sẽ trả lại cho bên chỗ nhà cung cấp. Sau này có dịp chúng ta sẽ quay lại để tụng Thủy Sám ha. Địa Tạng thì cũng vậy, khả năng Địa Tạng có thể chúng ta tụng 3 đêm. Nếu tụng tốc độ như thế này thì sẽ tụng 3 đêm. Còn nếu muốn tụng chậm hơn, ngân nga hơn thì sẽ tụng 4 đêm. Như vậy là đến nay tất cả quý Phật tử hầu hết đều đã nhận được kinh, không? Và chúng ta cũng đã hành trì khá là đều đặn trong các cái buổi tụng kinh với nhau. Bây giờ chúng ta nghỉ ha, tối nay chúng ta nghỉ, chúng ta có một số công việc quan trọng. Sau khi nghỉ thì đại chúng quay lại ngồi thiền. Tối nay sẽ thực tập thiền, tưởng niệm xứ tiếp tục. Mai là chủ nhật, nhưng mà vì trong giai đoạn dịch và chùa thì đang tổ chức hiến máu nhân đạo, không tổ chức khóa tu online, cho nên chúng ta vẫn tu tập bình thường. Nghĩa là 5 giờ sáng ngồi thiền, 9 giờ lại hồng chân pháp hoa, 12 giờ trì tụng kinh chiếu pháp liên hoa, rồi buổi chiều sẽ nghe một bài pháp thoại, 20 giờ một môn pháp. Thấy không? Xin chào đại chúng, chúc quý vị có một thời ngồi thiền cuối ngày nhiều năng lượng, và sau đó có một giấc ngủ ngon. Chúng ta cũng không quên chúc mừng đội tuyển Việt Nam là giành chiến thắng rất là nhọc nhằn 2-1 trước đội tuyển Malaysia.
Bắt đầu từ sáng mai đó thì đại chúng sẽ ngồi thiền từ 5 giờ sáng, ngồi 1 tiếng đồng hồ. Bắt đầu ngày mai chúng ta sẽ ngồi 1 tiếng ha. Mà Tùng ngồi 1 tiếng, cho nên nếu ai mà không thu xếp được thì cứ việc lặng lặng đứng lên để nhưng mà bắt đầu từ sáng mai thì chúng ta sẽ tập tọa thiền thử 1 tiếng từ 5 giờ đến 6 giờ. Xin thông báo như vậy. Buổi tối thì ngồi nửa tiếng, nhưng mà buổi sáng sớm đó, bắt đầu sáng mai chúng ta sẽ ngồi 1 tiếng. Rồi về nhá. Xin chào quý vị ha. Tối nay nghỉ đi, tối mai rồi chia sẻ nhé. Tối mai chúng ta tụng xong rồi chia sẻ nội dung tối nay tụng. Bây giờ mình nghe bài hát và mình đứng dậy ha. Giờ mình nghe bài Tán Thán Phật Di Đà đi. Mình nghe bài cắt từ du nha. Rất là giả tạo.